Xin chào quý vị, mình rất vui để được trở lại với không gian này để lại cùng với những vị khách mời của chúng ta nhớ lại những ký ức tươi đẹp. Trong chúng ta thì ai cũng có rất nhiều ký ức, có thể có những ký ức tươi đẹp và cũng có những ký ức mà đôi khi chúng ta cũng muốn giấu kín. Nhưng trong không gian này thì rất nhiều khách mời đã mở lòng để chia sẻ với quý vị những ký ức vui vẻ, những ký ức tươi đẹp đương nhiên, và cũng có thể là có những ký ức mà lần đầu tiên họ chia sẻ với quý vị. Và ngày hôm nay chúng ta cùng gặp gỡ một nghệ sĩ, một ngôi sao của sân khấu kịch. Người phụ nữ này quý vị cũng đừng để bề ngoài của cô ấy đánh lừa. Nhìn qua thì lúc nào cũng thấy rất là dịu dàng, dễ thương ấy, thế nhưng mà đằng sau đó coi chừng đấy, một người phụ nữ rất là mạnh mẽ. Không chỉ có những vai diễn đâu mà cá tính ngoài đời cũng như vậy. Chúng ta cùng chào đón nghệ sĩ ưu tú Mỹ Uyên. Xin chào Mỹ Uyên. Cảm ơn người đàn ông lịch lãm. Có những cái lời rất là hoa mỹ. Cái này không phải là hoa mỹ, cái này là có sao nói vậy. Cái đây cũng rất là nhiều năm trước. Lần đầu tiên nhìn thấy Mỹ Uyên ở trên báo, và sau đó thì lúc mình chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh làm việc thì mình cũng có đi xem kịch. Cái khuôn mặt của Mỹ Uyên ấy là dễ nhận ra, là người ta gọi là mặt búp bê. Giờ cũng còn búp bê mà. Ngược thời gian đi, cô bé có khuôn mặt búp bê Mỹ Uyên đã bắt đầu biết cái đam mê sân khấu từ khi nào, và từ khi nào bắt đầu có ước mơ trở thành diễn viên? Chắc cũng khoảng 5-6 tuổi gì đó thì cứ luôn luôn đứng trước gương và soi gương và tự thì thầm trong miệng gì đó. Mẹ Uyên mới nói xít xa xít xọn quá đi, không có nghĩ đến cái vụ mà sẽ là năng khiếu hay gì đâu, mà cứ nói nè sao tối ngày cứ đứng soi gương rồi cứ hất tóc rồi cứ cười vậy đó. Lúc đó thì Uyên đã biết ý thức được là mình không có được đẹp lúc này, mình không có tóc, mình không có đẹp chỗ này chỗ nọ. Xong rồi lại nhai nhõng nhẽo rồi cứ kêu mẹ là cột tóc lại đi, rồi áo đầm xòe. Bây giờ Uyên nhớ là có những cái váy mà người ta giặt máy nhúng nhúng á, thì hồi bé là 6-7 tuổi là Uyên đã mặc những cái chân váy nhúng nhúng xòe ở trên gối, và trên này kết hoa, chụp ảnh ở những cái vườn hoa, rồi cứ cầm cái váy xòe vậy đó. Thì cứ làm duyên làm dáng. Làm điệu từ bé đúng không? Lên cấp 2, lớp 6, lớp 7 gì đó cũng tham gia văn nghệ của trường. Hát thì dở lắm mà cứ đi lại các lớp, các nhóm văn nghệ của trường thì xem các bạn hát, nhưng mà cứ đứng bồn chồn khó chịu và xin các bạn cho tôi muốn minh họa đi. Hát theo mà hát dở ẹt á, bắt tông sai. Xong các bạn kêu vô đây để tập cho là hát hợp ca, thì cái bài nào hợp ca thì có Uyên. Thì sau đó thì cái động lực mà đam mê mà trỗi dậy để đứng ở trên sân khấu á, là ngay từ đó trở về sau luôn. Đó. Tức là đã tự xác định rằng đời mình là phải đứng trên sân khấu. Chưa xác định, tại vì cứ nghĩ là thích thôi. Nhưng mà sau đó thì cỡ đâu lớp 10, 11 thì bắt đầu tham gia ở Nhảy Văn Hóa. Thì tham gia Nhảy Văn Hóa tỉnh Tây Ninh không thể hát mà đi theo con đường là thời trang. Thì lúc đó là làm cỡ cao cỡ Uyên làm người mẫu được rồi, ngon lành. Thì sau đó lập một cái nhóm thời trang của tỉnh diễn vào những ngày cuối tuần, sải bước đồ y như model chuyên nghiệp ở dưới thành phố. Thì từ từ bắt đầu tập kịch. Khi mà mình đã thích á, lúc đó năng khiếu nó phát triển dần. Mình không biết thì mình cũng sẽ làm được, ít nhiều có hay hay không hay thôi. Và từ từ nó sẽ hay. Và lúc đó tự nhiên diễn kịch và tiểu phẩm, rồi lập nhóm rồi rất là chủ động cho việc hoạch định con đường tương lai cho mình nhé. Thì rồi sau đó thì đài truyền hình tỉnh cũng thu hình, rồi phấn khởi lắm, làm thêm có động lực là sẽ dấn thân vào con đường này. Xong rồi Uyên lên thi thời trang, nó mang cái chủ đề là người Việt Nam dùng hàng Việt Nam. Rồi. Chúng ta rất nhớ những cái năm tháng đó đúng không? Đúng rồi, năm 90, năm 89, 90. Uyên nhớ là thi tại Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố. Sau đó thì đứng thứ 7, thứ 8 gì đó. Cũng là một đáng kể đấy. Tại vì bây giờ chúng ta thấy là một năm ấy ở Việt Nam có rất nhiều cuộc thi người mẫu, đình đám ầm mỹ ồn ào, và nhiều đến mức mà nhiều khi chúng ta cũng không biết là ai với ai nữa. Nhưng mà hãy nhớ lại cái khoảng thời gian mà Mỹ Uyên vừa kể, những năm 89, 90 ấy, là một cái giai đoạn bản lề. Người mẫu là một cái gì đấy rất là mới. Dạ đúng rồi. Đó, thậm chí nhiều người không hình dung là các cô này là làm gì nữa. Đúng rồi. Đấy. Uyên còn nhớ có một cái kỷ niệm rất vui là Uyên thấy có một cái cô sao mà thấp quá mà cô đi thi thời trang. Thật sự mà cô đen đúa, cô xấu quá. Xong rồi đứng gần Uyên mà đi với một người mẹ mà dắt cô đi, cô mặc áo dài trắng. Sau khi bạn đi đâu vậy thì cô nói là thi chung với bạn đó. Bạn nhà đâu? Nhà mình ở ngoài miền Trung, ở ngoài xa lắm. Thì sau này sau 1, 2 năm, 3, 4 năm mới phát hiện cổ đi hát và Uyên đi diễn tấu hài. Lúc đó là Uyên vô trường sân khấu học rồi. Sau khoảng 3, 4 năm thì gặp lại cổ, thì cổ đi hát. Cổ hát mà cổ khoác lên một người cổ một cái bộ đồ rất là rock,
Cổ nhảy nhót, cô hát, mình nói ủa cô này quen quá. Có nghĩa là một cô bé nhỏ nhắn, hiền lành đen đúa, mặc một chiếc áo dài trắng đi thi thời trang, nhưng giờ lột xác thành một cô rock hát. Mà thấy cổ cũng ngồi chờ xa xôi lắm. Người ta dùng cái từ là ca sĩ mà gọi là tăng mo, hoặc là ca sĩ mà chưa ai ngôi sao đến thì sẽ lắp vô đấy. Thì mình gặp được ca sĩ Phương Thanh, đó là cô ca sĩ Phương Thanh. Đúng rồi, tự nhiên. Xin lỗi Thanh nha. Cái này vui chứ, là mình có một lần cũng ngồi chuyện với Phương Thanh, và Phương Thanh cũng có kể là cái thời ngày xưa là cái gì cũng đi thi. Tức là ngày đấy kiếm cái việc đi thi đấy như là một cái cơ hội và cái niềm vui của mình, và không biết làm gì khác là đi thi, thi diễn viên này, thi người mẫu, thi đủ thứ, cái gì cũng thi. Để hôm nay là Mỹ Uyên với chính ta là. Nhưng mà Thanh xin lỗi Thanh nha. Nhưng mà từ khi nào thì là có những cái bước ngoặt xảy ra để Uyên thấy rằng là cuối cùng cuộc đời mình nó phải gắn bó với sân khấu kịch, nó phải là sân khấu chính kịch thì mới đúng là cái cô Mỹ Uyên? Phải nói rằng là để có được ngày hôm nay một cái danh hiệu cũng như là một cái chỗ đứng trong lòng khán giả thì quả là một cái điều không đơn giản chút nào. Trục trặc thì nó mới đạt được cái thành công mà mình cho rằng đó là thành công. Học ở trường ra rồi cũng lận đận, không có vai diễn, rồi cũng đi xin đi xỏ, và đến ngày hôm nay Uyên vẫn xin vai mà. Bây giờ xin vai là có ở một cái vị thế khác. Đây là người ta phải cần đến mình, bởi vì thưa quý vị, chắc quý vị cũng biết rồi, chị Mỹ Uyên bây giờ đang là giám đốc sân khấu kịch 5B Võ Văn Tần. Đây là một cái sân khấu rất là nổi tiếng, với hàng loạt những cái ngôi sao mà ngày đó thì 5B như là một cái thánh đường sân khấu vậy đó. Ai cũng mơ ước được về diễn ở đó, bởi vì đây là cái nôi để có thể một cái cú bật thành sao. Nhiều năm đã qua rồi và Mỹ Uyên bây giờ đã là gọi là nói nôm na là bà chủ của sân khấu đó đi, thì hãy nhớ lại những ngày đầu đi, chập chững xin vai rồi ma cũ ma mới như thế nào. Uyên nhớ khoảng năm 2000 đầu tiên năm 2000 bước qua 2000, Uyên đã từng đóng ở tại sân khấu kịch 5B năm 97 vai Merita của vở kịch là Aesop con cáo và chùm nho, một cô nô tỳ da đen. Thì Uyên xuất hiện cùng các anh chị lớn và chỉ có một vai Uyên là một vai nhỏ nhưng mà vai đất diễn rất là hay. Năm đầu tiên vai diễn đầu tiên, vai thứ ấn tượng đầu tiên là Merita, thì cái cô nô tỳ da đen này phải tóc xoăn xù và người phải đánh đen. Thì 8 giờ tối mở màn Uyên phải đến từ 3-4 giờ. Ví dụ ngồi Uyên trang điểm là nào là da đen hết, và môi thì màu hồng tái và lừ ra giống như mấy cái cô da đen, tạo hình nhân vật rất là cực. Uyên đi vô như vậy mà Uyên cũng bị la. Uyên xong hết rồi, Uyên thay đồ xong rồi, Uyên ngồi Uyên cột dài, Uyên xong hết rồi. Cái dây dài đó nhà thiết kế là may làm nó có cụm dây giống như đời Hy Lạp, nó cột xiết lên tới trên này, mặc cái váy ngắn lên đây, nó đau quá đi, mấy tiếng đồng hồ nó sưng, nó giống như máu không chảy. Uyên mới tháo ra, vì Uyên đợi, Uyên chưa ra cảnh đầu, thì bây giờ Uyên đợi khi nào mở màn thì Uyên mới xuất hiện, Uyên mới cột thôi. Lúc đó là mình cũng nghĩ là mình tạo hình nhân vật và mình cẩn thận, mình ý thức rồi. Cái ngay từ bé Uyên đã ý thức thì đừng nói chi mà đã vô cái trường sân khấu học rồi, mà tụi Uyên là học không có được đi show. Cho nên thành ra là học là đã ngấm ngầm cái chuyện ý thức của một cái người diễn viên ra như thế nào. Thế mà Uyên cũng bị la nói là sao em không vô sớm, sao em không làm chuẩn bị hết đi để giờ mới cột giày. Thế là Uyên mới như nói dạ tại vì em thế này thế nọ, em đau. Thôi em đừng có nói nhiều, người lớn nói em phải nghe. Tôi rất buồn, tại vì tôi nghĩ là tôi bị oan, cho nên tôi muốn biết đến chính là sao. Nhưng mà với một đứa diễn viên trẻ, một bé diễn viên trẻ, có một cái vai diễn trùng với một đàn anh đàn chị, với một cái sân khấu mà gọi là chuyên nghiệp, thì tôi chỉ nghĩ là ngoan ngoãn và im lặng đi, không được cãi trả treo gì cả. Đó là một chuyện mà tôi đến ngày hôm nay tôi vẫn nhớ như in trong đầu. Và chuyện thứ hai nữa thì sau đó khoảng năm hơn 2000 lại mấy, thì có một diễn viên nữ đi đóng phim điện ảnh ở ngoài Hà Nội. Tôi cũng có một số vai đáng kể ở đó rồi, nhưng đạo diễn nhờ tôi đúp giùm cho bạn đó đi 2 tháng. Thì tôi nói là dạ mừng quá mà, tại vì đối với tôi là thế vai hay là đúp vai hay là làm gì không là vấn đề. Mỗi một vai tôi đều có thích được trải nghiệm, tôi thích được đóng với cái ekip này và tôi tham gia, tôi học lời, tôi coi lời và tôi tập. Và để tôi chuẩn bị diễn, tôi diễn được 2 suất trong cái tháng rồi, và tháng tiếp theo có ra lịch diễn. Thì tôi khăn gối vào cái ngày cuối tuần, tôi lên tôi ngồi tôi trang điểm, tôi vẽ mặt, tôi chuẩn bị để mở màn. Xong tôi thấy cổ từ ngoài đi vô, cổ đặt đồ trang điểm kế bên tôi và cổ chào chị. Xong rồi cổ, lúc đó cô ấy là nổi tiếng, xong rồi cô ấy nổi tiếng nhưng tôi cũng có những cái vị trí của tôi. Xong rồi cổ kêu là ủa chị đi đâu vậy ạ? Nay chị đóng vai gì?
Tôi mới giật mình, tôi nhìn qua, ủa nay em đóng vai gì? Tôi cũng quên bẵng là hôm nay tôi diễn giùm, tháng rồi tôi diễn giùm cổ. Xong cổ kêu là vai của em. Cái tôi nói ủa sao trợ lý không ai báo cho tôi biết là hôm nay cổ diễn, để tôi đừng lên. Ok, cái tôi mới bỏ đồ vô, tôi lặng lặng tôi xách đồ tôi đi ra. Tôi hỏi kỹ lần nữa là gọi là đại trưởng đó, chỉ huy đêm biểu diễn đó. Tôi hỏi bữa nay phải cô ấy diễn không? Thì nói là xin lỗi quên báo là em. Mà tôi nói vô từ sớm, tôi ngồi đó lâu rồi mà không ai nói tôi hết. Tôi ok không sao. Tôi xách đồ đi về và tôi nhớ là tôi chạy xe thời mà đường Trường Sa, Hoàng Sa chưa có, nó chỉ là khu ổ chuột mấy cái nhà ở bờ sông. Tôi không biết đường đi khu đó, tôi cứ chạy và tôi chạy hoài, tôi cứ chạy tôi không biết gì. Thì tôi chạy lòng vòng sình không, và trong đó nó còn ruộng nữa. Cái khu mà sâu ở Hoàng Sa, Trường Sa, nó đi qua khu Miếu Nổi, tôi chạy hoài. Xong rồi tôi đường này đi đâu đây? Tôi đi tắt, đi quẹo vô những cái ngõ ngóc, rồi tôi thấy dân anh chị xăm rồi, lúc đó tôi sợ lắm phải không? Nhưng mà tôi vẫn chạy và tôi cứ chạy và rớt cái thùng trang điểm xuống sình, một cái dũng sình. Thì tôi lấy lên rồi tôi chạy tiếp, lúc đó nước mắt tôi mới khóc. Và tôi có cảm giác là ủa sao khóc? Thôi kệ đi, coi đây là một cái gì đó nó nếm trải trong cuộc sống. Thế là tôi về và tôi lau nước mắt và tôi lặng tôi cất đồ make up. Thì tôi ngồi ngoài trước thềm, tôi nhìn lên trời, nó hơi gì mơ mộng quá. Tôi nhìn lên tôi thấy nhiều sao, nhiều trăng trong ngày rằm. Thì tôi nói trong những ngôi sao đó nó có nhiều loại sao. Và may mắn nữa, sao nào may mắn nữa. Nếu như mình không may mắn thì bây giờ thì cái sao may mắn đó nó sẽ rơi vào một cái thời điểm nào đó. Và tôi không nản. Tôi là người phải nói rằng là dường như là thép của tôi á, là nó đã đổ từ lúc nào á. Và tôi đứng vào và tôi cũng không cần ánh sáng của khu phố đó khi mà nhà đèn có. Và tôi đi vô và tôi đi rửa mặt và tôi đi lên giường và tôi ngủ. Hồi xưa không có điện thoại thông minh, không có những cái thứ gì để tôi giải trí hết. Và tôi đốt cái đèn dầu bằng cái đèn cày lên và tôi lấy cuốn sách tôi đọc. Thế là tôi ngủ lúc nào không hay. Đấy, tức là cái tinh thần gọi là tinh thần thép nên nó đã bắt đầu hình thành qua những cái lần như vậy. Chúng ta cũng có thể hiểu một điều là trong một số lĩnh vực nghệ thuật đặc biệt thì cũng có những ngôi sao họ cũng sẽ cảm thấy có cái gì đấy hơi lo âu khi mà rất có thể là một cái nguy cơ nào đấy sẽ có người xoán ngôi mình, giống như cô diễn viên đó chẳng hạn. Cái mình thí dụ thôi, mình không phải là cô ấy nhưng cũng thể mình đoán là cô ấy có thể ở một nơi xa, cô ấy nghe nói rằng có một cái con bé đó, có một cái cô đó thế vai mà diễn hay lắm, khán giả cũng thích lắm, và cô ta sợ đến một ngày mình trở về biết đâu là mình đã mất đi cái vị trí đấy. Đấy thì sau này khi mà đã dặn dày hơn trong sân khấu thì chị thấy những cái chuyện tương tự như vậy nó có còn phổ biến không? Con người chúng ta bây giờ mỗi ngày trôi qua thì văn minh hơn rồi. Thời buổi công nghệ nó cũng nhanh hơn. Bởi vì bây giờ nghệ sĩ người ta bận lắm, người ta nhiều show lắm, người ta không có tha thiết như ngày xưa để ngồi chầu chực một cái vai diễn đâu. Cho nên là thành ra mình cần người ta, càng trân quý người ta. Ngày xưa có lẽ là vì nghĩ rằng là tôi ngồi tôi sắp hàng tôi chờ đó để tôi được vai nên đối xử với tôi như thế, thì tôi cũng vẫn mỉm cười thôi. Và bây giờ thì con người lại càng văn minh hơn, thời buổi nó hiện đại hơn, thì chúng ta phải cần đối xử với nhau văn minh nhất có thể. Và cái đâu có gì khó đâu, chỉ cần nhắn nhau một tiếng. Và bây giờ tôi cũng luôn luôn nhắc nhở lính tôi là làm sao để người ta đừng có buồn phiền mình. Và nếu lỡ làm buồn phiền thì phải xin lỗi liền, ngay lập tức. Đấy, như chị chia sẻ nãy giờ mình đã nhận thấy rõ ràng là mọi người có thấy không? Chị Mỹ Uyên, chị nói chuyện đúng là bằng một cái sự rạch ròi của một người phụ nữ sắc sảo, một tinh thần thép luôn. Cho nên có lẽ cũng không biết là có phải là vì cái tinh thần đấy không, mà có lẽ là trong giới nghệ sĩ là hầu như là không có một cái điều tiếng gì liên quan đến Mỹ Uyên hết. Mọi người để ý xem đọc báo phỏng vấn Mỹ Uyên ấy, chỉ có một là hỏi chuyện chuyên môn liên quan đến cái sân khấu mà chị đang làm quản lý bây giờ, hai là hỏi chuyện bao giờ lấy chồng. Khoảng 5 năm về trước vẫn còn hỏi câu đó, nhưng mà 5 năm gần đây thì các anh chị báo đài cũng hết hỏi rồi. Tại vì giờ thật sự mà nói là trên 40 rồi, giờ chị lấy chồng gì. Tại vì biết tôi là chọn tình yêu và cuộc sống là có lẽ là vì nghề. Và cũng biết tôi cũng chẳng cặp kè với anh chàng nào, một người đàn ông nào mà chắc có đi chăng thì Mỹ Uyên cũng kín đáo nên hỏi làm chi nữa. Nhưng mà có một số bạn trẻ thì cũng vẫn còn hỏi, thì tôi nói
bây giờ thì chị chưa lấy đâu, nhưng có thể là ngày mai chị hứng lên là ai cầu hôn chị lấy, hoặc là 60 tuổi chị cũng sẽ lên xe hoa, chọn một da nhăn nheo thì cũng sẽ chọn một cái áo soirée và cài một cái hoa to để bước lên xe hoa. Người ta không hỏi nữa cũng có lý do là vì người ta hỏi mãi vẫn nhận được một câu trả lời giống nhau. Nhưng mà thử nhìn lại trong cái quãng đời của mình đã đi qua ấy, thì có những cái mối duyên nào hay có những cuộc tình nào mà đôi khi Mỹ Uyên rằng có thể là mình đã bỏ lỡ vì mình yêu sự nghiệp hơn như Uyên vừa chia sẻ? Có chứ, thật sự Uyên cũng là một cái người ước ác, lãng mạn, lãng nhách đồ chơi, chứ không phải là người khô khan, hoặc là có thời gian người ta cũng đồn là Uyên less. Tại vì rất đàn ông mà, tức là nó rất khác với cô Mỹ Uyên búp bê ngày xưa mà cô Uyên sau này càng ngày càng sắc sảo này. Thực ra nếu mà những người diễn viên nam ấy mà có tin đồn là đồng tính thì rất là nhiều, nhưng mà nữ mà có tin đồn là less thì thường rất ít, rất là hiếm. Thì đồn là đồn vậy, chứ các cô vẫn lập gia đình sinh con bình thường thì cái đồn là đồn vậy thôi. Thế nhưng mà cái tin đồn đấy nó ảnh hưởng như thế nào đến cái công việc của Uyên? Cái ở đây là Uyên muốn nói như thế này nè, con người mình có như thế nào mình cứ sống theo cảm xúc như thế đấy. Ví dụ mình có một người mình không less nhưng một người less yêu mình, thích mình thì cứ thử yêu. Đối với Uyên đó không phải là bệnh hoạn, mà đối với Uyên đó cũng không phải là thử, mà là đối với Uyên cảm xúc nó đến. Là cảm xúc. Nếu nó đến, Uyên dùng cái từ thử là biết đâu thử cái cảm xúc đó, nếu đúng thì nó đến. Cho nên Uyên không dám trả lời xác định được. Có nghĩa là Uyên bị đứng giữa vậy nè. Biết đâu một ngày mình có thể yêu một người phụ nữ thì mình trả lời thì mấy anh sẽ nói rằng là con này hồi trước nó chối cãi cãi. Tại vì Uyên nói thật là Uyên sống rất là thật, Uyên không có thích màu mè, cho nên là những cái đó lỡ như mình có chạm đến thì sao? Thì nói như vậy cũng hơi trả lời lững lờ đúng không? Nhưng mà cái này mình nghĩ là mình cũng có thể đoán được tại sao các chị em hay các anh em lại tìm đến Uyên. Tại vì họ thấy là Uyên một cái mẫu người phụ nữ rất là độc lập. Mặc dù cô không có hôn nhân nào nhưng mà cô ấy lúc nào tươi tắn thế kia kìa, xinh đẹp thế kia kìa, sự nghiệp lại thăng tiến kìa. Và sân khấu kịch nữa. Bây giờ thì nhìn lại những quãng đời mình đã đi, và có lẽ đối với nhiều người thì nhìn vào con đường của chị, người ta cũng thấy đấy là một điều đáng mơ ước. Thì trong quãng đời mình đi thì có những cái gì chị cảm thấy là cái điều hạnh phúc nhất mình đã làm được, và có những cái điều gì mình cảm thấy đôi khi còn luyến tiếc, còn nuối tiếc rằng nếu có thể làm lại thì mình sẽ làm tốt hơn? Cái tuổi trẻ của mình á, mình không đổ lỗi, có lẽ là do cái thời điểm đó nó không có được cơ hội nhiều. Mà chính vì thế mà mình lại được rèn giũa nhiều hơn, chắc chiêu từng cái vai diễn, dù đi ngang qua sân khấu, dù đi ngang qua màn ảnh. Nhưng mà cái thời gian đó nó quý báu đối với Uyên, là để cho Uyên được cái kinh nghiệm sống nhiều hơn. Cũng có đôi lúc mình hơi hờn trách một chút, nhưng không đáng kể, cứ miệt mài lao động đi. Chỉ đến ngày hôm nay cũng vậy. Cách đây mấy ngày thì Uyên cũng tham gia một bộ phim điện ảnh, thì quay đến khuya 3-4 giờ sáng. Nhưng khi đã nhận vai thì sáng ngày hôm sau 6 giờ có mặt đoàn phim, thì Uyên phải là có mặt, không thể nói cái từ nào là hôm qua tôi thức khuya. Và khi đến như vậy thì giống như ngáp tới ngáp lui công chuyện của chị. Đó là chị nhận, chị có cái trách nhiệm. Đến ngày hôm sau Uyên quay tới gần sáng như Uyên không ngủ. Uyên không ngủ, nhưng mà khi mà Uyên đi ra thì mọi người lâu quá không gặp chị mà sao đẹp quá vậy? Sao mình kêu mấy chục tiếng đồng hồ mình chưa ngủ mà khen mình đẹp? Thì Uyên lại soi gương lại thì Uyên thấy là cho dù họ có khen một cái lời mỹ miều, thảo mai hay là màu mè, Uyên cảm thấy hạnh phúc. Uyên luôn nói với đàn em Uyên nói với lính Uyên, đừng bao giờ chê bất cứ ai hết. Và châm ngôn sống của Uyên là hãy khen nhưng đừng xạo. Ở đến ngày hôm nay là được cái trải nghiệm rất nhiều trong tất cả cái cuộc đời sống của nhân vật. Và Uyên nghĩ là rút ra cái đó để mà sống cho đời sống thường ngày, để mà mình sống tốt hơn. Còn cái nào mà của nhân vật nó xấu quá thì mình nên lấy cái đó mà kinh nghiệm sống. Thì cái chính ở đây là chúng ta phải đạo đức. Đầu tiên là phải đạo đức. Thì cái đạo đức đó chúng ta phải đặt lên hàng đầu thì chúng ta mới gặt hái được thành công. Và đối với nhiều khán giả thì chắc là họ vẫn mong sân khấu kịch 5B của Uyên sẽ còn liên tục sáng đèn và là lại thấy bà giám đốc trong những vai diễn đáng nhớ. Dạ, cảm ơn anh. Thì đây cũng xin đứng chính luôn, không phải vở nào Uyên cũng đóng vai chính đâu, cũng phải để đất diễn cho các em trẻ kế thừa. Cho nên là thật sự mà nói là cảm ơn anh qua cái chương trình hôm nay được trải lòng với lại khán giả với cái chủ đề rất là hay. Vâng, thưa quý vị, chúng ta sẽ còn gặp nhau rất nhiều lần trong những chương trình Ký ức tươi đẹp để cùng với những ngôi sao tiếp tục chia sẻ những câu chuyện thú vị về cuộc đời và qua những cái trang ký ức của họ trong chương trình Ký ức tươi đẹp trên kênh MCV Media và cổng thông tin Mnet Bus. Đến đây thì Minh Đức và nghệ sĩ ưu tú Mỹ Uyên xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại.